Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 16, chọn các đối tượng với một điều kiện lọc trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng đếm các đối tượng với một điều kiện lọc trong AutoCAD. Chúng ta đặt tên lệnh mới là OneFilter Condition. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Chúng ta sẽ tạo một bộ lọc kiểu mảng một chiều type value, với số lượng phần tử là 1. Ở đây các bạn truyền vào tên đối tượng kiểu string, giờ mình chỉ muốn chọn các đối tượng circle thì mình sẽ truyền vào đây tên đối tượng là circle. Tiếp đến là vị trí phần tử, do ngay từ đầu mình khai báo số phần tử của mảng là 1 nên chỗ này mình sẽ để số 0. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến selection filter. Chúng ta sẽ truyền vào một biến kiểu bộ lọc cho selection filter này. Sau đó khai báo một biến from selection region để lấy các đối tượng trong bản vẽ thông qua phương thức get selection và truyền vào một biến bộ lọc ở trên. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Trường hợp 1 nếu người dùng chọn được đối tượng circle thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung người dùng đã chọn được bao nhiêu đối tượng circle bên dưới dòng lệnh.
Trường hợp 2, nếu người dùng không chọn được đối tượng circle nào thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung người dùng không chọn được đối tượng circle nào bên dưới dòng lệnh. Bạn chọn Build Solution. Mình sẽ mở lại bản vẽ mà mình dùng để test cho lệnh Merge Selection Set của bài trước, để test lại câu lệnh này. Bạn gõ câu lệnh Netload để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là One Filter Condition. Sau đó bạn hãy chọn các đối tượng, bạn sẽ thấy một thông báo rằng số đối tượng circle mà bạn chọn được hiện bên dưới command line. Bây giờ mình sẽ di chuyển tất cả các đối tượng circle ra một vị trí khác. Bạn gõ lại câu lệnh One Filter Condition để tiếp tục test. Sau đó bạn hãy chọn các đối tượng, bạn sẽ thấy một thông báo rằng bạn không chọn được đối tượng circle nào được hiện bên dưới command line. Bạn đã viết thành công câu lệnh chọn các đối tượng với một điều kiện lọc trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.